Sổ tin Jungkook, BTS, hẹn hò Rose, Blackpink, hóa ra đã đi chơi cùng nhau từ Coachella. Thêm nhiều chi tiết khiến cư dân mạng tin tưởng hai em út BTS, Blackpink hẹn hò. Gần đây, trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh soi các chi tiết hai em út Jungkook và Rose hẹn hò. Cụ thể, cả hai được bắt gặp cùng quản lý, chi tiết che chin trùng lặp càng khiến netizen tin tưởng em út BTS, Blackpink có mối quan hệ đặc biệt. Thời gian vừa qua, ba thành viên Blackpink Jennie, Jisoo và Lisa liên tiếp xác nhận hoặc lộ hình ảnh hẹn hò làm dân tình cực kỳ tò mò về mối quan hệ cá nhân của Rose. Thế nhưng, đây không phải lần đầu tiên rộ lên tin Rose Jungkook có liên hệ đặc biệt. Trước đó vào tháng 4 năm 2023, khi Blackpink trình diễn tại Coachella, Jungkook cũng có mặt tại đây và gây xôn xao fandom khi tham gia set diễn của bốn cô gái. Khi ấy, nhiều người cho rằng em út BTS chỉ đơn thuần đi chơi. Xem biểu diễn tại lễ hội âm nhạc nhưng nhiều chi tiết chỉ ra Jungkook đã đi chơi cùng Rose. Cụ thể, tài khoản Instagram của Star đi cùng Jungkook đã đăng tải video tại Coachella có phần tóc vàng và áo khoác trùng hợp với outfit của Rose làm dấy lên nghi vấn hai ngôi sao đi cùng xe. Dù không có thông tin xác thực nhưng chi tiết này vẫn khiến dân tình đồn đoán một thời gian dài. Mối quan hệ của V và Jennie dù chưa được xác nhận công khai nhưng hiện tại đã rõ 10-10. Rất có khả năng các thành viên BTS và Blackpink đều quen biết nhau ở mức độ nhất định. Do đó, khi tin đồn hẹn hò giữa Rose và Jungkook nổ ra, rất nhiều người qua đường bị thuyết phục, nhưng ngoài ra, nhiều fan vẫn bình tĩnh giữ cái đầu lạnh, hình ảnh soi hẹn hò mới nhất đã bị người hâm mộ chỉ ra là ảnh ghép. Lịch trình Coachella không chỉ có Jungkook được bắt gặp mà còn có anh bạn thân cha Eunwoo tại đây, thậm chí còn tham gia after party của Blackpink, hình ảnh Rose bên cạnh Jungkook cũng chưa có gì xác nhận, không thể loại trừ việc họ là những người bạn thân thiết. Jungkook vốn chơi thân với những idol đồng niên, thậm chí còn nổi danh cùng hội bạn 97 Live có cả Minh Niu, Seventeen, cha Eunwoo.